Lăng Lý Cao Tông còn gọi là Lăng Thủ Sơn, vị vua thứ 7 của triều Lý, được xem là vị vua đầu tiên trong lịch sử Việt Nam dám hạ mình xin lỗi chư dân. Ông mất năm 1210 và nhường lại ngôi cho con trưởng là vua Lý Huệ Tông.